phá bãi biển buổi sáng. Rất là nắng nhưng mà phải như này xuống nước là mới không lạnh các bạn ạ. Có thể cầm hộ vốn một cái để bỏ. Đi đâu? Thấy chưa, nắng thế này mà xuống còn hơi lạnh ấy. Bạn ơi, hai bạn đeo kính vào cổ đi, sóng nói cái tuột tay cái là mất luôn. Có một lúc được cái là nắng thế này, đứng lên cái là ui con sóng to. Ôi ôi sóng to, sóng to, sóng to. Ui sóng to quá, đi đây này. Đi ra đây, không sợ. Trời ơi, chỗ này nông mà. Không sợ đâu. Không sợ. Chả có. Không có việc gì chỗ này cả tí ạ. Bao giờ nó phải chìm đến cổ thì mới sợ. Sợ có cậu đấy rồi. Làm quen không sợ. Cứ đừng đến bụng là yên tâm. Được cái đứng dậy một cái là nó ấm luôn. Ra chỗ gấu đi, không sợ. Sợ. Thả lỏng người ra, đừng căng cứng tít. Thả lỏng ra, kệ nó, thả lỏng người ra, đừng căng cứng, đừng sợ. Đấy, ra đi, kể cả, nhảy luôn vào nó. Đấy rồi, đấy rồi, con to đây này. Không, đằng sau đây này. Đây này. Không liệu liệu. À bên kia, à, nó lại ở góc bên kia. Không, nó lúc nọ lúc kia thôi. Không sợ ở đâu tít, không sợ. Có cậu đây rồi. Tít đừng nhìn chằm chằm xuống mặt nước, tít nhìn rộng lên thì nó không bị chóng mặt. To quá. Đây mình quay con sóng này các bạn ơi. Con sóng liên tục liên tục. Các bạn đang muốn sang chỗ sóng mạnh đây. Các bạn đang muốn sang chỗ sóng mạnh. Đây đây. Ôi
Ôi sóng mạnh đấy, sóng mạnh không mạnh. Buổi sáng khá là vắng các bạn ơi. Mình quay một vòng đây. Dồn cún rồi.